Tại sao có người giàu có nhưng không hạnh phúc, còn người sống bình dị lại được người đời kính trọng? Phúc là gì và tại sao cổ nhân luôn nhấn mạnh có phúc rồi tiền mới đến? Làm sao để gieo phúc trong thời đại vội vã ngày nay? Xin chào quý vị và các bạn đến với kênh Công thức Tài Vận, nơi chúng tôi chia sẻ những câu chuyện đời thường mang lại bài học sâu sắc về phúc đức, tài lộc và nghệ thuật sống an nhiên trong thời hiện đại. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào một chân lý tưởng như cũ kỹ nhưng vẫn còn nguyên giá trị, sống có đức mặc sức mà ăn. Phúc là nền móng, là gốc rễ. Tài lộc, tiền bạc, danh vọng, tất cả chỉ là những bông hoa mọc lên từ mảnh đất phúc đức ấy. Nếu đất tốt, hoa sẽ nở, trái sẽ ngọt. Nếu đất cằn, dù có chăm sóc kỹ lưỡng, cây cũng khó sống lâu bền. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao có người chẳng cần bon chen vẫn đủ đầy, còn có người dù nỗ lực suốt đời vẫn nghèo khó? Chìa khóa có thể nằm ở phúc đức, thứ vô hình nhưng lại có sức mạnh lớn hơn bất kỳ sự tính toán nào. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu, nghiền ngẫm và sống lại qua những câu chuyện đầy cảm hứng, nơi mà phúc và tài lộc không phải là điều cầu may mà là kết quả của cách sống. Người có phúc, tiền không cần đuổi. Người có đức, phúc tự theo. Người có phúc, tiền chẳng cần đuổi. Đây không chỉ là lời dạy của người xưa mà còn là một nguyên lý sống sâu sắc. Câu chuyện về ông Mười Việc Thiện ở miền quê Nam Bộ đã trở thành một biểu tượng sống cho câu nói trên. Cụ ông già yếu, nghèo khó, nhưng cả làng đều kính trọng và thương yêu. Tấm lòng bao dung, nhân hậu của ông là ngọn lửa ấm truyền khắp xóm làng. Mỗi bó rau, mỗi lon gạo, mỗi lời hỏi thăm, ông cho đi như lẽ sống tự nhiên. Không ai bảo ông giàu, nhưng ông chính là người giàu có nhất về nghĩa tình và phúc đức. Phúc đến không như một món quà ngẫu nhiên. Nó là kết quả của một quá trình sống tử tế, nhân hậu và kiên định. Có thể bạn không nhận ra ngày một ngày hai, nhưng thời gian là người kiểm chứng trung thành nhất. Khi ông Mười cứu một đứa trẻ mồ côi giữa lúc bệnh tật, ông không mong chờ báo đáp. Vậy mà hơn 20 năm sau, chính đứa trẻ ấy trở lại, là một doanh nhân thành đạt, cúi đầu xin phụng dưỡng ông suốt đời. Đó là phúc, không phải phúc trời cho, mà là phúc ông tự gieo bằng cuộc đời tử tế không cầu danh, không mưu lợi. Kết đức là vốn, cái phúc là lãi. Tiền chỉ là phần thưởng đi kèm chứ không phải mục tiêu. Hãy gieo đức, đừng vội gặt quả, rồi sẽ đến lúc bạn hái những trái ngọt không ngờ. Ông Mười có thể không có tài sản, không có địa vị xã hội, nhưng ông có một thứ quý hơn tất cả, một đời sống thanh thản và được người đời khắc ghi. Ngay cả khi ông rời khỏi cuộc đời này, cái tên ông Mười Việc Thiện vẫn được nhắc lại như một biểu tượng của lòng tốt. Đó mới là gia tài đích thực, thứ để lại dấu ấn sâu đậm không phai trong lòng người. Phúc ẩn trong từng hành động. Không cần xây chùa, dựng tượng, không cần phải có thật nhiều tiền mới được gọi là tích đức. Cổ nhân dạy rằng phúc nằm trong từng hành động nhỏ, từ lời nói, ánh mắt, cách đối đãi người khác mỗi ngày. Anh Thảo, người xe ôm ở Quỳnh Lưu, Nghệ An, là một minh chứng sống. Không ai nghĩ rằng một người lái xe đơn giản lại có thể gieo được phúc to lớn đến vậy. Nhưng chính trong một buổi chiều mưa, khi anh chở miễn phí người phụ nữ nghèo đưa chồng đi viện, là lúc anh đã gieo một hạt giống phúc đức quý giá. Nhiều năm sau, hạt giống ấy nở hoa. Gia đình ấy tìm về cảm ơn, đền ơn anh bằng cả tấm lòng. Và hơn hết, anh Thảo trở thành hình mẫu, một người sống tử tế, không màng danh lợi, nhưng lại được nhớ đến, quý trọng và đỡ nâng. Không ai có thể biết trước việc làm tử tế nào sẽ quay trở lại giúp mình. Nhưng điều chắc chắn là, nếu bạn gieo từ tâm thiện, bạn sẽ gặt những điều an lành. Phúc không cần phải phô trương, không cần hô hào. Nó lặng lẽ nằm trong từng cử chỉ ân cần, từng việc làm tử tế. Mỗi lần bạn giúp người mà không mong cầu, mỗi khi bạn nhường nhịn trong tranh cãi, mỗi lúc bạn im lặng thay vì buông lời cay nghiệt, là lúc bạn đang nuôi dưỡng hạt giống phúc đức. Người sống như thế không cần lo âu cho tương lai, bởi chính những việc làm nhỏ ấy là tấm khiên bảo vệ bạn, là chiếc cầu nối dẫn đến cơ hội, là nền móng cho hạnh phúc lâu dài. Như anh Thảo, một người bình dị nhưng lại được cả làng yêu mến, kính trọng. Đó không phải là điều có thể mua bằng tiền. Phúc như dòng nước, âm thầm mà mạnh mẽ. Phúc như dòng nước, lặng lẽ nhưng luôn chảy. Câu nói, phúc như dòng nước, thấy lặng nhưng chảy mãi là một ví dụ điển hình cho cái nhìn sâu sắc của cổ nhân về cuộc sống. Bên ngoài có thể không thấy gì đặc biệt, nhưng bên trong, những giá trị đích thực vẫn đang bền bỉ vận hành. Giống như dòng nước ngầm âm thầm tưới mát mảnh đất cằn cỗi, phúc đức âm thầm nuôi dưỡng vận mệnh con người. Người sống có tâm, dù không nói lời to tát, không phô trương công đức, vẫn luôn được cuộc đời nâng đỡ đúng lúc cần nhất. Bà Cúc ở miền núi phía Bắc là một tấm gương như thế.
Bà sống âm thầm, lặng lẽ giúp người, không mong ai nhớ ơn. Bà không giàu, không địa vị, chỉ có một tấm lòng và đôi tay luôn sẵn sàng sẻ chia. Dù chỉ là mớ rau, ổ bánh, tấm khăn len, nhưng tình cảm bà trao đi là thật, là đủ đầy. Đến khi bà bị ngã, không có tiền mổ, cả bản làng cùng chung tay gom góp. Không ai bảo ai, nhưng tất cả đều hiểu, đã đến lúc trả lại bà những gì bà từng trao. Đó không phải là từ thiện, mà là lòng người dành cho nhau, là phúc đức tích tụ qua năm tháng. Phúc như dòng nước, một khi đã chảy, sẽ âm thầm chảy mãi. Không cần quảng cáo, không cần khoa trương, chỉ cần lòng người trong sáng, hành động xuất phát từ trái tim. Hãy giúp người, vì đó là giúp chính mình. Người ta hay nghĩ giúp người là vì đạo đức, vì nhân đạo, nhưng sâu xa hơn, giúp người là đang tích phúc cho chính mình. Không ai biết ngày mai mình sẽ ra sao, nhưng nếu hôm nay bạn từng giúp người khác đứng dậy, ngày mai biết đâu sẽ có người chia tay với bạn đúng lúc. Chú Bảy sửa xe ở Tiền Giang là minh chứng rõ ràng. Cả đời chú sống đơn giản, sẵn sàng giúp người không lấy tiền. Người này trượt ngã, chú đỡ. Người kia hư xe, chú sửa. Có người không trả được, chú cười. Có dịp đi ngang, ghé uống trà là được rồi. Đến khi chú bị tai biến, nằm một chỗ, chính những người từng được giúp đã quay lại. Họ không quên, và họ trở thành mạng lưới yêu thương vững chắc bao quanh chú. Phúc mà chú gieo bằng đôi tay lấm lem dầu nhớt, giờ trổ thành trái ngọt. Giúp người không cần nhiều tiền, chỉ cần tấm lòng, một lời hỏi thăm, một chén cơm, một chầu xe miễn phí cũng đủ để gieo phúc. Cái phúc âm thầm, bền vững, và không thể mua bằng bất cứ thứ gì. Không cầu tài, tài lại đến. Khí chất an nhiên, từ trường hút tài lộc. Trong cuộc sống, chúng ta thường thấy những người quá đắm chìm vào việc kiếm tiền lại dễ rơi vào trạng thái lo lắng, bất an. Họ tính toán từng bước, giành giật từng cơ hội, nhưng tiền bạc dường như vẫn như cát trôi qua kẽ tay. Ngược lại, có người sống an nhiên, làm việc đúng tâm, không bon chen, lại đủ đầy một cách tự nhiên. Vì sao vậy? Câu nói của cổ nhân không cầu tài, tài lại đến không có nghĩa là khuyên người ta buông xuôi hay lười biếng, mà nó dạy rằng hãy sống an hòa, ngay thẳng, không chạy theo đồng tiền bằng mọi giá, thì tài lộc sẽ tìm đến như phần thưởng xứng đáng. Chú Út Tỉnh ở vùng sông nước miền Tây là một ví dụ điển hình. Cả đời chú sống chân chất, làm nghề vá lưới, bơi xuồng chở khách qua sông. Ai nghèo không có tiền thuê, chú làm miễn phí. Người khó, chú giúp. Chẳng cần ai biết, chẳng cần ai trả ơn. Vậy mà một ngày, khi giúp một ông chủ doanh nghiệp gặp nạn trên sông, chú được mời về làm quản lý ghe cho công ty lớn với mức lương cao. Tài đến không vì chú chạy theo nó, tài đến vì chú sống xứng đáng để được trời thương. Và chính sự an nhiên, không toan tính của chú là thứ khí chất mạnh mẽ nhất để thu hút tài lộc bền vững. Sống đúng tâm, trời không phụ. Người xưa tin rằng tâm không tham thì trí sáng, lòng yên thì vận hanh thông. Sống đúng tâm là sống không gian dối, không hại người để mưu cầu lợi riêng. Người như vậy tuy chậm nhưng chắc, như cây mọc rễ sâu, gió lớn không bật gốc. Chị Trà, người bán bánh cuốn ở Sài Gòn là minh chứng rõ nét. Dù chỉ bán hàng rong, chị vẫn giữ nguyên tắc, sạch sẽ, trung thực, đối đãi tử tế với khách. Có đứa bé nghèo, chị vẫn cho ăn. Có người rơi ví, chị đem nộp công an. Chính lòng tử tế đó khiến chị được mọi người quý mến. Không lâu sau, nhờ sự tín nhiệm từ khách hàng, chị được giúp đỡ mở quán, rồi mở thêm chi nhánh. Người ta đến ăn không chỉ vì bánh ngon mà vì cái tâm của chị. Và chị giàu lên từ sự tin yêu, không phải từ gian dối hay mưu mẹo. Người sống đúng tâm không cần sợ thiếu tiền, vì tiền sẽ tự tìm đến khi bạn sống xứng đáng. Không phải do tài năng, mà do phúc dày. Không vì danh tiếng, mà vì lòng người yêu quý. Phúc đức, nguồn của mọi thịnh vượng. Không ai giàu bền nếu thiếu phúc đức. Những kẻ thành công nhanh bằng gian dối, mưu mẹo, cuối cùng cũng rơi vào vòng xoáy mất mát. Họ có thể có tiền, nhưng không có bình an. Có thể có tài sản, nhưng không có niềm tin của người khác. Ngược lại, người sống có đức, có tâm, có lòng tốt, dẫu ban đầu nghèo khó nhưng càng sống càng vượng. Họ thu hút sự giúp đỡ, sự yêu mến và cả cơ hội, thứ mà tiền không thể mua được. Tài lộc là phần thưởng cho lòng người lương thiện. Hãy nhớ, khi tâm an, trí sáng, lòng sạch, trời sẽ không phụ bạn. Tài đến không cần gọi, phúc đến không cần mời. Tâm sáng thì phúc mới lâu dài. Tâm sáng, ngọn đèn soi đường vận mệnh. Cổ nhân có câu, tâm sáng thì trí mới minh, tâm an thì vận mới hanh thông. Người có tâm sáng là người sống không giấu giếm điều ác,
không lấy oán trả ơn, không vì lợi nhỏ mà đánh mất phẩm giá lớn. Tâm sáng là ngọn đèn nội tâm, giúp soi rọi đúng, sai trong hành động, lời nói và cả trong mưu cầu hàng ngày. Câu chuyện của bác Hòa, một thầy giáo về hưu sống tại vùng ven Hà Nội, là minh họa sống động. Cả đời bác dạy học, chưa từng nhận một món quà hay đồng tiền sai lẽ. Có năm học trò nhà nghèo, bác vẫn dạy miễn phí, còn dành tiền lương hưu mua sách, vở cho các em. Bác sống giản dị, nhà nhỏ, cơm rau đạm bạc, nhưng lòng bác sáng như ngọc. Đến khi bác già yếu, không thể tự chăm sóc, học trò cũ, những người thành đạt, trở lại chăm nom, đưa bác đi khám bệnh, sơn sửa lại nhà cửa. Có người nói bác không giàu, nhưng bác Hòa mỉm cười, tôi không giàu tiền, nhưng tôi giàu tình. Đó là minh chứng cho thấy một tâm sáng, sống trọn vẹn với lẽ phải, rồi thời gian sẽ trả lại bạn phần thưởng xứng đáng. Giữ được tâm sáng giữ được cả cuộc đời. Giữ được tâm sáng trong một xã hội đầy cám dỗ không dễ. Người giữ được lòng mình trong sạch giữa chốn đầy mưu mô mới thật sự là người mạnh mẽ. Có thể bạn sẽ thiệt thòi trước mắt, nhưng về lâu dài, bạn sẽ được quý trọng, được yên tâm sống và sống yên ổn. Chị Hiền, một nhân viên kế toán tại một công ty lớn ở Đà Nẵng, đã từ chối tham gia vào đường dây rút ruột quỹ lương của công ty. Chị không những không đồng lõa mà còn đứng ra tố cáo sự việc. Ban đầu chị chịu nhiều áp lực, có người nói chị dại. Nhưng rồi giám đốc biết chuyện, cảm kích trước sự trung thực, đã điều chị lên làm trưởng phòng. Tâm sáng chính là sức mạnh đưa người ta vượt qua gian nan. Một quyết định đúng trong thời điểm thử thách có thể định hình toàn bộ cuộc đời. Và khi bạn sống đúng, sống tử tế, cuộc đời sẽ không phụ bạn. Con cháu hưởng lộc từ đức cha mẹ. Người xưa tin rằng, đức cha mẹ để lại, con cháu hưởng phúc lâu dài. Một đời sống ngay thẳng, hiền hòa, không mưu toan hại người chính là nền móng vững chắc nhất cho thế hệ mai sau. Tiền bạc có thể mất, nhưng cái đức, nếu giữ được, sẽ là tấm bùa hộ mệnh vô hình mà hữu hiệu cho con cháu. Gia đình ông bà Minh ở Bắc Giang là một điển hình. Dù sống ở nông thôn, không giàu có, nhưng nổi tiếng cả làng vì lòng nhân ái. Ai cần vay tiền cưới hỏi, làm nhà, ông bà đều giúp. Dạy con cháu cũng từ tốn, lấy đạo lý làm gốc. Giờ đây, 3 người con đều thành đạt, một người làm bác sĩ, một người làm giảng viên đại học, một người mở doanh nghiệp. Họ thường nói, chúng tôi thành công hôm nay là vì bố mẹ sống có đức, có tâm. Tâm sáng không chỉ là ngọn đèn cho chính mình mà còn là ánh sáng chiếu rọi cả một thế hệ. Mỗi việc làm tử tế của bạn hôm nay đều có thể là lý do để mai này con cháu bạn bước đi trong ánh sáng. Phúc đến nhà không cần gõ cửa. Sống tử tế, phúc tự tìm đến. Trong văn hóa phương Đông, nhà không chỉ là nơi trú ngụ, mà còn là chốn tích tụ khí lành, nơi nuôi dưỡng phúc đức. Người xưa tin rằng khi lòng người trong sáng, cửa nhà tự nhiên khang ninh, phúc lộc tự nhiên tìm đến. Và khi tâm hồn ta thanh sạch, cuộc sống quanh ta cũng trở nên hài hòa, thịnh vượng. Bà Sáu, một cụ bà hơn 80 tuổi sống ở ngoại ô Biên Hòa, là người mà ai trong xóm cũng quý. Bà không có con, sống bằng lương hưu, trồng rau và bán bánh lọc ở đầu hẻm. Dù cuộc sống giản dị, bà luôn giúp đỡ người nghèo, trẻ nhỏ trong xóm bằng những món quà nhỏ nhưng đầy tình nghĩa. Một lần, nhà bà bị cháy do chập điện. Cả xóm kéo đến, người thì xách nước, người gọi cứu hỏa, người gom đồ đạc giúp bà. Sau vụ cháy, bà không có tiền sửa nhà. Nhưng kỳ diệu thay, người dân trong xóm, những người từng được bà giúp đỡ, âm thầm quyên góp, sửa lại căn nhà cho bà như cũ, còn xây thêm phòng nhỏ để bà mở bếp từ thiện. Không ai bảo ai, nhưng tất cả đều làm vì lòng yêu quý. Đó chính là lúc phúc đến nhà không cần gõ cửa. Bà không cầu, không xin, chỉ sống tử tế và điều tốt lành tự tìm đến. Nhà có phúc, không khó mà vững. Một mái ấm có phúc không phải là nơi có nhiều tiền, mà là nơi mọi thành viên sống tử tế, hòa thuận và giữ đạo làm người. Nhà có phúc là nơi có tiếng cười, có sự nhường nhịn, có lòng thương người. Không cần cầu cạnh ngoài đời, chỉ cần vun đắp bên trong. Gia đình chú Phúc, một tài xế xe buýt ở Huế, là hình mẫu của mái nhà như thế. Chú lái xe mỗi ngày, vợ buôn bán nhỏ, 3 đứa con học giỏi ngoan ngoãn. Mỗi tối, dù mệt, cả nhà vẫn quây quần ăn cơm, cùng chia sẻ chuyện trong ngày. Ai khó khăn ghé qua, đều được vợ chú mời bữa cơm. Tết đến, cả nhà đi phát quà cho người vô gia cư. Dù thu nhập không cao, nhưng gia đình ấy luôn vui vẻ, hạnh phúc. Mọi người gọi họ là nhà có phúc. Không phải vì tiền nhiều, mà vì sống có đạo, có tình. Còn cái học giỏi, ra trường có việc làm, hàng xóm yêu quý.
Đó là quả ngọt của một mái ấm biết sống tử tế từ trong ra ngoài. Phúc lâu dài, bắt nguồn từ đạo làm người. Phúc không phải là phép màu từ trên trời rơi xuống. Phúc là kết quả của lối sống, một cuộc đời có trách nhiệm, có lòng biết ơn và sự tử tế trong từng hành vi. Một lời chào hỏi, một bữa cơm chia sẻ, một thái độ sống an nhiên cũng đủ làm cho cuộc đời bạn trở nên khác biệt. Cụ ông Tư ở miền Tây từng nói, sống sao để khi nằm xuống, người ta nhắc đến mình bằng lòng thương, không phải bằng tiếc nuối hay oán giận. Câu nói ấy nghe bình dị mà thấm. Người sống tử tế, đến khi mất, phúc vẫn còn lưu lại trong từng việc làm, từng trái tim được ông chạm tới. Vậy nên, hãy sống sao để mỗi ngày là một ngày gieo phúc. Đừng mong phúc phải đến liền, mà hãy tin rằng từng việc làm tốt hôm nay sẽ là viên gạch xây nền cho vận mệnh thịnh vượng mai sau. Bởi vì phúc thật sự không cần gõ cửa, chỉ cần bạn mở lòng, nó sẽ vào nhà bạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng công thức tài vận suốt hành trình của những lời dạy cổ nhân và những câu chuyện đời thường đong đầy ý nghĩa. Hy vọng sau khi xem xong video này, bạn sẽ cảm thấy được tiếp thêm niềm tin vào cuộc sống, vào sự tử tế và giá trị của phúc đức. Nếu bạn thấy nội dung hôm nay có giá trị, đừng quên nhấn like để lan tỏa năng lượng tích cực. Đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video truyền cảm hứng tiếp theo. Bật chuông thông báo để nhận thông báo sớm nhất. Và hãy chia sẻ video này đến những người thân yêu, để cùng nhau gieo thêm nhiều hạt phúc lành cho đời. Chúc bạn và gia đình luôn sống an nhiên, tích đủ phúc, gặp nhiều may, tiền tài tự tìm đến, hạnh phúc luôn ở lại. Hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo trên công thức tài vận, nơi gieo chữ tâm, gặt tài vận.